vui được gặp lại các bạn trong báo động khẩn cấp. Tất cả chúng ta đều biết, tôi đã hoàn thành gần như tất cả chế độ của tựa game báo động khẩn cấp. Chỉ còn một chế độ cuối cùng, đó là chế độ ác mộng, trụ sở cảnh sát. Và chắc chắn rồi, trong video này tôi sẽ dùng hết sức lực để cố gắng phá đảo chế độ ác mộng kinh hoàng này. Đồng thời các bạn hãy để lại một lượt đăng ký kênh trước khi ta bắt đầu vào câu chuyện bối cảnh của trụ sở cảnh sát nhé. Nằm tại con đường quốc lộ đâu đó trong thành phố, có một trụ sở cảnh sát ngay bên ven đường đối diện một cửa hàng chuyên bán rất nhiều cái bẫy nguy hiểm và súng ống. Tôi là một người lao công làm việc ở trong trụ sở cảnh sát này. Vào đêm định mệnh ấy, tất cả cảnh sát có mặt đều nhận được rất nhiều cuộc gọi cầu cứu từ người dân xung quanh. Họ bảo họ bị tấn công bởi các thực thể không phải là con người. Thế là toàn bộ cảnh sát trong trụ sở đều được điều động đi hỗ trợ người dân. Chỉ còn duy nhất một mình tôi còn ở lại trong trụ sở và bị bọn thực thể nhắm đến. Để sống sót khỏi bọn chúng, tôi cần phải thu hoạch táo trong đồn và đem bán táo tại cửa hàng đối diện với mục đích mua bẫy và súng ống để tự bảo vệ bản thân. Tôi sẽ trải qua 30 đêm ác mộng vì bọn thực thể. Thế thì tôi có còn sống đến ngày đó để thấy được ánh nắng của mặt trời bình minh hay không? Hay là tôi sẽ bị các thực thể hạ gục? Hãy xem đến cuối video để biết thêm chi tiết. Được rồi, tôi đang ngay bên trong trụ sở cảnh sát. Vì đây là chế độ ác mộng không dành cho một người chơi, nên tôi đã tham gia cùng với những người bạn khác để giúp tôi chiến thắng được chế độ này. Ở giai đoạn đầu đương nhiên chúng ta sẽ thu hoạch táo để bán ở cửa hàng. Dù sao ăn táo cũng rất tốt cho tim mạch nên không có gì lạ khi trong đồn cảnh sát lại có mảnh đất trồng táo đỏ. Có nhiều người ở đây nên việc mua hàng hóa ở cửa hàng vào giai đoạn đầu tôi không cần phải lo. Có thể vài ngày đầu tôi chỉ giúp thu hoạch táo là cùng. Rất nhanh thì báo động khẩn từ radio đã phát. Thực thể đêm đầu tiên là người đàn ông mặc bộ đồ Godzilla. Thực thể này là nhân vật kể về một người diễn viên đóng vai Godzilla và đã tan chảy khủng khiếp bên trong bộ đồ và thịt của người đó hòa làm một với nó. Dường như thực thể này đang gặp một lỗi khiến việc di chuyển của nó chỉ đứng yên một chỗ. Nhìn kỹ lại tôi mới nhận thấy thật không ngờ nhân vật này có một cái miệng vô cùng đáng sợ. Tôi tự hỏi liệu rằng câu chuyện đằng sau của nhân vật này có thật hay không? Ngày 2, hôm nay chúng tôi chỉ mua một cây táo vì số táo thu hoạch vẫn còn quá ít. Thực thể đêm tiếp theo là không có gì. Có thể thấy thực thể này đã được làm lại ngoại hình trông thực tế hơn so với phiên bản trước tôi đã gặp, nhìn trông đáng sợ hơn hẳn. Ngày 3, đêm qua tôi và một vài người đã bị thực thể không có gì bắt được, nhưng chúng tôi có thể hồi sinh lẫn nhau. Hôm nay có 2 người đã mua thêm cây táo và 2 chiếc bẫy. Thực thể đêm nay là kẻ bị luộc. Thực thể này là sản phẩm của một nghệ sĩ trên YouTube với cái tên là Bác sĩ Vô Danh tạo ra. Sự nổi tiếng của thực thể này chúng ta hầu như đã quá biết rõ. Ngày 4, tôi mua 2 chiếc bẫy để đề phòng khi bị đuổi. Và hôm nay có tin buồn rằng 2 người đồng đội của tôi họ đã rời đi mà không nói lời từ biệt. Không sao cả, vẫn còn 3 người sát cánh cùng tôi. Nếu bị thực thể phát hiện và rượt đuổi cũng không phải là cách hay. Tôi sẽ dựng bẫy và trốn bên trong phòng làm việc. Thực thể đêm nay là Setsenzon. Thứ này nó khá ám ảnh khi nhìn vào khuôn mặt vô cảm của nó. Đảm bảo sẽ khiến chúng ta không cảm thấy không lo lắng mỗi khi thấy khuôn mặt nó đấy. Ngày 5, người anh bạn này mua thêm cây táo và 2 món công cụ hữu ích. Nhìn xem, anh ta đã mua một loại đèn có thể cảm biến và phát sáng mỗi khi có ai đến gần, không ngoại trừ bọn thực thể. Đêm nay có đến hơn 5 thực thể cùng một loài. Tên của thứ này là quỷ dây leo. Nguồn gốc từ thực thể này có trong thế giới fantasy. Nó là những người máy được cấu tạo từ dây leo và thực vật sống. Ngày 6, vì đêm qua số lượng chúng quá đông nên không thể tránh khỏi một vài người bị chúng bắt được. Ngày hôm nay tôi chỉ mua một chiếc bẫy. Đêm nay tôi không thể biết thực thể là gì vì nó gần cả đêm hầu như không đi vào nơi tôi trốn. Có thể đêm nay cũng không có thực thể nào cũng nên. Ngày 7, số lượng táo đã phát triển mạnh hơn nhiều. Sáng nay đồng đội tôi mua công cụ nông nghiệp và vài chiếc bẫy. Thực thể đêm nay là Momo. Thực thể này từng gây ám ảnh một thời ở trên Internet. Nó được tạo ra bởi một người nghệ sĩ Nhật Bản. Thử tưởng tượng chúng ta đang ngủ và mở mắt ra thấy Momo đang áp sát gần vào mặt, thì chúng ta sẽ có biểu cảm khó mà tưởng tượng được. Ngày 8, tài chính của chúng tôi đã tốt hơn, nhưng tôi chỉ mua một chiếc bẫy mìn. Tôi sẽ để số tiền còn lại cho đồng bọn của tôi chi tiêu. Thực thể ban đêm là tôi cảm thấy tuyệt vời. Thực thể này quá dễ đoán ngay khi tôi không cần thấy nó, bởi vì nó phát ra một tiếng nhạc ma mị và bật tắt đèn liên tục, tương tự như thực thể kẻ trốn tìm vậy. Ngày 9, chúng tôi đã đủ tiền thuê người giúp thu hoạch táo mỗi ngày và tôi mua thêm chiếc bẫy. Ở trong phòng làm việc chỉ có tôi và anh bạn da vàng lẫn trốn. Bọn tôi dựng một số bẫy để khiến bọn thực thể đi sang nơi khác. Có thể thấy khi một thực thể dính bẫy ngay lối vào, nó sẽ lập tức rời đi. Điều này khá có ích vì nó giúp hai chúng tôi câu thời gian cho đến sáng. Và thực thể đêm nay là hãy chơi với tôi. Nó là dạng thực thể búp bê. Nó là búp bê có thật, được xem như là bị ma ám và tấn công con người. Hiện tại nó đang được cất giữ trong hộp kính tại Bảo tàng Huyền Bí, Mỹ. Ngày 10, có một điều đáng nói ở đây rằng thể quái nào trời đã sáng mà thực thể hãy chơi với tôi nó không biến mất. Nó bất chấp tất cả vẫn cố rượt đuổi chúng tôi. Thật không thể nào được. Cứ như vậy thì chúng tôi phải đối mặt với thêm một thực thể mà đáng lẽ nó đã biến mất từ lâu.
Đồng thời đêm nay có thêm một tin cực xấu. Ôi chúa tôi, ở lối vào văn phòng tôi đang thấy một thực thể cực kỳ to lớn. Tôi không thể biết chính xác nó là thứ gì, nhưng tôi có thể phỏng đoán rằng nó là thực thể kẻ cai ngục trong tựa game Quốc dân Mai Giáp. May thay vì nó quá to lớn nên không thể vào được đây. Nếu nó vào được thì tôi không biết phải ứng phó như nào. Ngày 11, thực thể hãy chơi với tôi vẫn còn sống nhân răng. Tôi đang nghĩ phải còn cách nào đó diệt được nó chứ. Đúng rồi, là dân chủ, tôi sẽ mua một khẩu. Ngày mai tôi sẽ tiễn nó về nơi nó ở, giờ thì sẵn sàng cho thực thể đêm nay. Đêm nay có tận 4 thực thể khác nhau, bậc thầy võ thuật bản gốc và bản sao, người đàn ông vũ hội và người đàn ông doanh nhân. 4 thực thể này có tốc độ rượt đuổi đáng sợ, bị chúng phát hiện sẽ rất phiền phức. Lúc này tôi chỉ biết ước thời gian đêm nay nhanh chóng kết thúc. Ngày 12, chết tiệt, do quá chủ quan tôi đã bị thực thể hãy chơi với tôi bắt được, thật sự nó quá phiền chết đi được. Sau khi được đồng đội hồi sinh trở lại thì khẩu súng tôi cũng đã mất, còn gì tệ hơn nữa chứ, vậy là tôi vẫn chưa có cơ hội hạ được thứ rắc rối này. Thực thể đêm nay là người đàn ông chơi đàn, đây là nhân vật hài kịch, chính kịch trong loạt phim truyền hình Mỹ. Câu hỏi được đặt ra rằng tại sao nhân vật hài kịch lại là thực thể trong đây? Câu trả lời là khuôn mặt của nhân vật này khá giống với một chiếc mặt nạ nhựa, trông đáng sợ cũng là điều đúng. Ngày 13, tôi có một số tiền khá lớn, tôi sẽ mua rất nhiều bẫy, không thể không quên mua khẩu súng. Đây rồi, tôi đã đợi khoảnh khắc dân chủ xuất chiêu vào thực thể hãy chơi với tôi đã đủ lâu. Tuyệt vời, cuối cùng nó đã bay màu, lỗi thực thể còn sống vào buổi sáng chỉ là một lỗi trong các lỗi khác của tựa game này. Giờ thì tôi sẽ tiếp tục dựng bẫy để đối phó cho đêm nay. Thực thể đêm nay không phải là nhân vật kinh dị, mà là một con khỉ liếc mắt Mimi nổi tiếng trên internet. Thật sự thì nhân vật này không có gì đáng sợ, nó chỉ đáng sợ mỗi khi lườm mắt với chúng ta. Ngày 14, hôm nay tôi lại mua rất nhiều bẫy để ứng phó trong đêm. Thực thể đêm nay là súc trống rỗng. Thực thể này nổi tiếng vì một video vào năm 2005 ghi lại cảnh một người đàn ông châu Á ăn một bát súp bị nghi ngờ là thịt của vợ con anh ta. Còn bộ đồ của thực thể này đang mặc được xem như là linh vật trong một ban nhạc nổi tiếng. Ngày 15, đã được nửa tháng trôi qua tôi bị mắc kẹt trong trụ sở cảnh sát. Hôm nay tôi cũng lại mua bẫy và bẫy. Và đồng đội của tôi từ 4 người giờ chỉ còn 3 người. Một người đã rời đi từ lúc nào, đã sống đến được đây thì dù có chuyện gì xảy ra cũng không vấn đề gì. Và đêm nay dường như không có một thực thể nào đột nhập vào trụ sở, mọi thứ diễn ra vô cùng tĩnh lặng. Nhưng dù vậy tôi cũng không thể chủ quan mà đi ra ngoài, đề phòng vẫn là cách đặt lên hàng đầu. Ngày 16, sáng ngày hôm nay tôi mua một cây táo, số tiền còn lại tôi chi hết vào bẫy. Đối với tôi chế độ này thật sự không quá khó nếu có nhiều người chơi cùng, nhưng chỉ có một mình thì lại là chuyện khác. Thật kỳ lạ, đêm nay vẫn không có một thực thể nào xuất hiện, gần cả đêm trôi qua tôi vẫn chưa thấy bóng dáng của thứ gì, chắc có lẽ lâu lâu ta sẽ được 1 đến 2 đêm an toàn không chừng. Ngày 17, tôi cứ mua bẫy như các ngày trước, đêm nay thực thể nó đã quay trở lại, là nhân vật gấu nâu trong loạt game kinh dị sinh tồn vào vai bảo vệ trong quán ăn pizza. Tình hình hiện tại tôi chỉ còn duy nhất một anh bạn da vàng là đồng đội, những người khác đã bỏ rơi tôi. Cảm giác lạc lõng là lẽ đương nhiên, nhưng tôi sẽ cố thắng chế độ này để chứng tỏ số lượng không bằng chất lượng. Ngày 18, hôm nay tôi cũng vậy, câu cửa miệng rằng tôi sẽ mua bẫy và vũ khí, tôi sẽ bố trí bẫy ở phía hai bên. Điều này sẽ rất có ích nếu một trong chiếc bẫy giữ chân được thực thể giúp tôi chạy thoát khỏi đây. Thực thể của đêm nay là người đàn ông vũ hội và vợ của hắn. Câu chuyện của cặp đôi này thường đề cập đến bối cảnh đêm dạ hội, đụng độ với sát nhân hoặc thực thể siêu nhiên. Dễ hiểu hơn rằng những bộ phim kinh dị Mỹ thường lấy chủ đề tổ chức đêm tiệc tùng, sau đó mời bạn bè người thân đến và bị giết hại dã man làm cho cơ thể trở nên biến dị như cặp đôi thực thể vũ hội. Ngày 19, cứ vào ngày mới tôi cũng đều mua những cái bẫy, bởi vì việc tôi trốn cũng có cái xui rủi của nó, nên dự trữ một ít bẫy trong người, đề phòng bị thực thể đuổi tôi còn có cơ hội giữ chân chúng được vài giây. Thực thể đêm nay quá sức bình thường, chỉ là một lũ hề vô danh tiểu tốt. Tôi vừa dứt câu nói khiêu khích chúng thì bắt đầu chúng ập vào nơi tôi trốn. Tôi nghi ngờ rằng bọn này có khả năng đọc được suy nghĩ hay sao. Ngày 20, số bẫy của tôi và anh bạn da vàng đã đặt bị lũ hề phá mất. Bọn tôi phải tốn công dựng lại ma trận. Hôm nay tôi dự định không mua gì để dành dụm tiền mua thêm một cây táo. Thực thể đêm nay là những con rối bị ma ám. Tôi ước lượng có từ 3 đến 4 tên. Thành thật mà nói, số lượng thực thể ở một đêm có từ 3 đến 4 tên là một con số quá bình thường với chế độ ác mộng này. Ngày 21, tôi đã đủ tiền để mua cây táo với giá 10.000 tiền. Đây cũng là cây táo cuối cùng mà tôi đã mua. Thực thể thăm bọn tôi đêm nay là gã cơ máy, có thằng con của gã đi cùng. Nếu những ai đã xem bộ phim kinh dị Tử thần vùng Texas thì chắc chắn thực thể này không quá xa lạ với chúng ta. Ngày 22, tiền ngày càng một càng nhiều, cũng từ đó mà tôi mua bẫy được nhiều hơn. Đêm nay chỉ có một thực thể, là cô gái đội mũ chóp. Nhân vật này thường dùng để ám chỉ những thực thể đáng sợ trong phim kinh dị, ma cà rồng hoặc hình tượng ma quái. Chiếc mũ chóp chính là phụ kiện trang trọng để làm nổi bật vẻ ngoài nham hiểm của nhân vật đó.
Ngày 23, bắt buộc vào mỗi buổi sáng tôi đều đặt bẫy thì ăn cơm mới được ngon miệng. Hiện tại tính từ ngày 1 đến giờ, mất rất nhiều thời gian và có vẻ như anh bạn da vàng này cũng gần bay màu. Anh ta chỉ đứng yên một chỗ, vậy mà bọn thực thể không phát hiện ra, đúng là đầu óc mù si mà tứ chi phát triển. Đêm nay một lần nữa là thực thể hãy chơi với tôi. Nếu tôi không lầm thì thực thể này đã vào trụ sở vào đêm thứ 9 và thậm chí bình minh của ngày hôm sau nó vẫn không rời đi. Tôi đã hạ nó bằng súng hoa cải. Ôi trời, hy vọng rằng thực thể này nó không lặp lại điều như thế. Ngày 24, quá tốt rồi, thực thể đó nó không có ở đây, tôi đã mua xong súng và bẫy. Anh bạn da vàng vẫn chưa quay về, tôi tự hỏi anh ta sao lại biến mất quá lâu, còn chỉ mình tôi thì việc thắng ở chế độ này trở nên khó hơn. Đêm nay là thực thể món đồ chơi, đó là khỉ gõ trúng trẻ. Thực thể này thường xuất hiện trong khá nhiều game kinh dị đình đám và có cả bộ phim câu chuyện đồ chơi. Một lúc sau thì tôi nhận thấy anh da vàng thật sự đã bay màu, giờ thì chỉ còn tôi lẻ loi đơn độc ở đây. Nếu tôi có bị thực thể bắt được thì cũng là một sự thua cuộc đầy tự hào khi sống đến được bây giờ. Ngày 25, chỉ còn 5 ngày ngắn ngủi là tôi sẽ phá đảo được chế độ ác mộng trụ sở cảnh sát, thật không thể tin được. Tôi nghĩ rằng tôi đã không thể làm nên video này khi chế độ ác mộng quá thử thách, nhưng thấy đấy, tôi sắp sửa thực hiện được nó. Thực thể đêm 25 là rất nhiều nhân viên văn phòng, những người này từng là đồng nghiệp của tôi khi tôi vẫn còn làm việc ở công ty văn phòng vào video trước. Giờ thì họ người không phải là người, mà cũng không phải là ma. Ngày 26, ôi trời đất, đêm qua tôi cứ tưởng tôi đã thất bại bởi thực thể nhân viên văn phòng, lúc đó tim tôi thật sự muốn ngừng đập, tai qua nạn khỏi là quá ổn. Vì quá chú tâm vào việc mua bẫy gây sát thương mà tôi bỏ quân đi trước bẫy khá có ích, mà giá lại hạt rẻ. Bẫy này chỉ đơn giản là sợi dây làm té ngã thực thể, không hề gây một sát thương, nhưng bù lại giá mua rẻ hơn nhiều so với những chiếc bẫy mà tôi đã mua. Thực thể của đêm nay là kẻ bám trên trần nhà, trong một chế độ bất kỳ, sẽ đều có thực thể này bám trên trần ở một chỗ ngẫu nhiên nào đó. Tin tôi đi, nó thật sự không dễ nhìn chút nào, còn ghê hơn cả khi bị thực thể rượt đuổi. Ngày 27, lại có tin xấu, hết thực thể hãy chơi với tôi, giờ lại đến thực thể kẻ bám trần nhà, nó lại có lỗi không tự biến mất khi trời đã sáng. Thế là mất đi một khẩu súng của tôi một cách không thể nào tào lao hơn, quá vớ vẩn. Đồng thời một vài chiếc bẫy đắt tiền của tôi đã bị phá bởi nó, tôi bắt đầu dần nghĩ ra 100 cách để báo cáo lỗi này với nhà làm game rồi đấy. Thực thể đêm nay là ác quỷ đầu đinh, tôi đã nhắc đến thực thể này rất nhiều lần ở các video trước. Nó không phải là thực thể dạng thường, mà nó y như cái tên của nó, thật sự là một con ác quỷ. Nó sở hữu chạy nhanh, giác quan nhạy bén có thể nghe tiếng chân ở khoảng cách xa, và nó có thể chịu được từ 2 đến 3 phát súng, quá khủng khiếp. Ngày 28, vì vài sự cố nhỏ về thực thể bị lỗi nên tôi không có nhiều tiền mua được nhiều chiếc bẫy hơn. Thực thể đêm nay là kẻ bám trên trần nhà, trời đất, lại là nó, giờ có thêm một bản sao của nó, tức là 2 thực thể trong đêm nay. Nếu sáng ngày mai bọn chúng lại không biến mất thì kẻ thứ sẽ biến mất có khi lại là tôi. Ngày 29, trên cả tuyệt vời, chỉ mới chợp mắt mà tôi đã đi được xa đến như vậy. Lỡ như đêm nay tôi bị thực thể bắt được thì trong cơn tức giận có lẽ tôi sẽ bộc phát cơn dại của tôi mất. Thực thể của đêm cận cuối là cô gái sinh nhật. Nguồn gốc của cô gái sinh nhật xuất phát từ một bộ tiểu thuyết được chuyển thể thành phim kinh dị vào năm 1981, kể về một cô gái sát nhân dùng ý tưởng buổi tiệc sinh nhật để chơi đùa với nạn nhân của cô ấy. Đây rồi, ngày thứ 30, cũng là ngày cuối tôi còn thở trong trụ sở cảnh sát này. Tôi sẽ chuẩn bị thật chi tiết mọi thứ. Chế độ ác mộng vào đêm cuối cùng không thể nào chỉ toàn là thực thể tầm thường. Chắc hẳn đêm nay bọn chúng rất đông và mạnh. Đảm bảo đêm nay sẽ có một trận chiến cực kỳ đẫm máu. Nó đã xuất hiện, không thể tin được, có đến gần 10 thực thể, chúng đều là zombie. Tôi chắc chắn sẽ không qua khỏi đêm nay. Tôi chỉ có 5 khẩu súng, đối đầu với 10 tên không đời nào đấu lại, chỉ còn cách ẩn nấp hoặc là chết. Lethargic figure approaching your property. Extinguish all lights and hide.